Xin chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của công ty Viontech. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu về kính hiển vi SS6745T. Và sau đây chúng ta sẽ cùng nhau đi đập hộp bộ kính hiển vi SS6745T. Thì trong một bộ kính hiển vi chúng ta sẽ có sách hướng dẫn. Và như các bạn thấy là bộ kính hiển vi luôn luôn được đóng gói một cách tiêu chuẩn, tức là dùng xốp sốc. Trong một bộ kính hiển vi SS6745T chúng ta sẽ có chân đế và tay đòn. Đây là loại chân đế loại G1 và tay đòn loại A1. Đây là loại chân đế và tay đòn tiêu chuẩn của công ty Viontech. Tiếp theo chúng ta sẽ có một thân kính. Thân kính này thì là loại 6745 và có thêm phần để hỗ trợ lắp ráp camera. Vì vậy là có tên là 6745T. Trong bộ hiển vi chúng ta sẽ có một chiếc đèn LED LED loại 56A. Đây cũng là loại tiêu chuẩn cho cái hiển vi. Đồng thời chúng ta sẽ có đó là hai chiếc mắt kính, hai chiếc eyepiece, một chiếc C-mount để lắp ráp, chúng ta có thể lắp ráp camera vào trong hiển vi, và một adapter dùng để kết nối cái hiển vi và cái LED. Cuối cùng là chúng ta sẽ có một tấm màn che để những lúc chúng ta không sử dụng kính chúng ta có thể che lại bộ kính hiển vi này, tránh chảy xước, tránh bị bỏng. Và sau đây chúng ta sẽ cùng nhau đi lắp ráp toàn bộ hệ kính SS6745T G1A1. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi lắp đặt bộ kính hiển vi SS6745T. Thì đầu tiên chúng ta sẽ lắp phần tay đòn A1 vào phần đế G1. Đấy rất là dễ dàng vì họ đã có làm sẵn lỗ chúng ta để chúng ta bắt rồi. Sau đó chúng ta sẽ lắp phần thân kính vào trong tay đòn. Ở đây có một cái ốc, chúng ta sẽ nới lỏng ra. Sau đó là chúng ta sẽ đặt phần thân kính vào và siết đặt lại để cố định vị trí. Tiếp theo là chúng ta sẽ lắp hai cái kính vào, bằng việc là chúng ta sẽ tháo hai mắt cover ra và nhanh chóng đặt hai cái kính vào bên trong. Và phải đặt nhanh bởi vì là tránh trường hợp là bụi có thể rơi vào trong hệ thống kính của thân kính. Sau đó chúng ta sẽ tháo phần nắp che này ra, thay vào đó là chiếc adapter để lát nữa chúng ta sẽ kết nối với cả đèn. Sẽ cần một chút khéo léo để có thể bạn chiếc adapter này vào, vì đây là các bạn được từ dưới lên. Và tiếp theo chúng ta sẽ nới lỏng 3 chiếc ốc ở đèn 56A và lắp vào bên trong thân kính. Rồi sau đó chúng ta sẽ kết nối adapter phần nguồn cho đèn LED. Ở bộ kính hiển vi SS6745T chúng ta có thêm phần hệ thống kính phụ để kết nối, hỗ trợ kết nối camera. Thì chúng ta sẽ có thêm phần chiếc C-mount, rồi nó sẽ kết nối C-mount vào hệ thống kính phụ này. Trên đây là toàn bộ quy trình lắp ráp bộ kính hiển vi SS6745T. Sau đây chúng ta sẽ cùng nhau đi trải nghiệm quá trình sử dụng kính hiển vi. Đối với bộ kính hiển vi SS6745T chúng ta sẽ có thêm chức năng đó là kết nối được với camera. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi lắp camera vào trong bộ kính hiển vi. Thì việc lắp cái camera cũng rất đơn giản. Đầu tiên chúng ta sẽ tháo phần nắp che của C-mount ra, và rồi chúng ta sẽ chuẩn bị sẵn một chiếc camera có thể kết nối với cả màn hình. Chúng ta sẽ lắp đặt vào.
ở đây chúng tôi đang sử dụng loại camera của loại XK1080 và chúng ta sẽ lắp tiếp đó là chiếc dây HDMI dùng để kết nối ra màn hình và hiển thị hình ảnh, kết nối nguồn cho camera. Ở đây chúng ta dùng nguồn 12V và đặc biệt là ở cam XK1080 có thêm chuột để có thể điều chỉnh một số các thông số có sẵn đã được lập trình ở trong camera. Và chúng ta đã hoàn thành xong việc lắp camera vào trong bộ kính hiển vi SS400T. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi xem hình ảnh thu được sau khi hoàn thiện việc lắp ráp kính hiển vi. Mang cho mình đầy đủ tính năng của dòng kính hiển vi soi nổi SS400, nay thêm là gắn camera giúp mở rộng khả năng quan sát của kính. Cấu tạo của SS400T tiêu chuẩn bao gồm có thân kính được nghiêng góc 45 độ, có thể điều chỉnh ra vào tùy thuộc vào mắt người nhìn. Có cách làm việc là lên đến 105mm và thị trường là 22mm, giúp mở rộng khoảng cách nhìn của kính so với các mẫu phổ thông hiện nay. Độ phóng đại thì được từ 0,67 cho đến 4,5 lần. Độ phóng đại này khá là tiêu chuẩn. Hệ thống chân đế giá đỡ chắc chắn, các núm chỉnh mượt mà nhưng vẫn đem lại khả năng điều chỉnh chính xác theo nhu cầu của người dùng. Có thể kết hợp với nhiều chân đế tùy vào nhu cầu sử dụng. Tấm đặt mẫu thì có hai màu đen trắng cùng với kẹp mẫu để cố định vật mẫu trong quá trình sử dụng. Đèn chiếu LED 56 có thể điều chỉnh tăng giảm ánh sáng trực tiếp trên đèn rất là dễ dàng. Ngoài ra thì ngàm gắn của kính hiển vi thì được sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế, có thể gắn được với hầu hết mọi loại camera hiện có trên thị trường ngày nay. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với việc sử dụng thực tế mẫu vật. Thì sức mạnh của dòng kính 3 mắt là tính đa nhiệm của sản phẩm. Người dùng có thể tùy chọn quan sát mẫu vật bằng kính mắt thường hoặc là bằng camera. Việc sử dụng camera không những mang lại tư thế làm việc thoải mái hơn mà còn chia sẻ hình ảnh với nhiều người trong cùng một lúc, và điều này rất thích hợp cho môi trường làm việc như phòng đào tạo, phòng họp. Làm việc với camera còn tiết kiệm thời gian kiểm tra mẫu vật, không phải căn chỉnh lại vị kính mỗi khi thay đổi quan sát. Và camera có nhiều tính năng hỗ trợ người dùng, ví dụ như camera của chúng tôi có thể có tính năng như là xoay lật hình ảnh nếu nhìn đang bị ngược, có khả năng zoom điện tử, cùng với đó là khả năng điều chỉnh ánh sáng, điều chỉnh độ phơi sáng tùy theo mẫu vật mà chúng ta mong muốn quan sát. Sau đây chúng ta sẽ cùng nhau đi trải nghiệm hình ảnh của kính hiển vi qua các mức phóng đại. Thì chúng ta đang thấy ở trên màn hình là mức phóng đại 0,67. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi trải nghiệm các mức phóng đại khác. Và sau khi chúng ta thay đổi về phóng đại, chúng ta sẽ điều chỉnh lại độ cao của kính để chúng ta lấy nét với hội tụ. Như các bạn thấy rằng là dù bất kỳ mức phóng đại nào thì hình ảnh của kính hiển vi cho ra vẫn vô cùng sắc nét. Và một điểm nữa đó là camera mà chúng tôi đang sử dụng là loại XK1080 cho độ mượt hình ảnh cao. Thế là khi mà các bạn di chuyển sản phẩm thì hình ảnh vẫn luôn luôn giữ được độ trong nét của mình. Trên đây là toàn bộ quá trình sử dụng cũng như là lắp đặt của kính hiển vi SS400T. Bộ sản phẩm này được phân phối chính hãng bởi công ty Viontech. Quý khách có nhu cầu mua hàng hoặc hỗ trợ kỹ thuật, vui lòng liên hệ với hotline hoặc là đường link website được ghi trong phần mô tả của chúng tôi. Nếu thấy hay, đừng ngần ngại chúng tôi một like, share, subscribe và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau. Xin chào, cảm ơn.